trôi chấn. Đẹp. Thoải mái. Sẽ đâm hộp trong trôi chấn. Con nào cũng tôi
về trước học không? Mà không nhằm quan đâu. Làm con muối nè. Dạ. Đây nhé. Làm con nơi tua tập phung bên này chẳng mà tinh mà tua tập phung. Trong của anh này hồi Đấy, nó giật lên cái đây. Lên rồi. Bây giờ nó có bán từng lần con đấy mà, có đây dây sẵn rồi, đây con nó nè. Con ơi. Nó buôn con đây mà nó phải con. Đây nó con đấy. Nó đã xoay luôn đi. Cân bông. Này một chuột tập phung. Đây cái đây.